Xin chào cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Kim chi làm để trong ngăn mát tủ lạnh đã hơn một ngày rồi. Wow, mở ra nó rất là thơm luôn. Bây giờ là nó ngấu hơn nè. Nhìn cái nước nó đã được sắp mặt luôn, nhưng mà nó có cái độ sánh sệt chứ không phải là nước nhiều lênh lá các bạn ha. Màu đỏ đẹp. Bây giờ mình thử miếng nè. Sau khi để trong tủ lạnh á, thì cái vị nó đậm đà hơn, nó ngon khó tả lắm, thơm và nó giòn, nhưng mà nó có cái độ dai nha, không phải giòn mềm. Cái này mà nếu mà các bạn thích ngọt thì sẽ thêm vào một chút đường nữa ha. Còn nếu mà ai mà không ăn ngọt nhiều thì như này vừa rồi, vị mặn cũng vừa rồi. Hẹ và hành sau khi mà muối cùng với lại kim chi bây giờ nó cũng rất là hấp dẫn. Sáng đi mua cải thảo về thì các bạn cắt ra, chúng ta phơi liền luôn nha, để cho nó được nắng. Cắt ra làm tư, hoặc là các bạn cũng có thể cắt ra vừa miếng vừa ăn cũng được nha. Mùa này mùa cải thảo mà, cho nên cải thảo rất là chắc và ngon. Các bạn lựa mua cải thảo Đà Lạt đó nè, cái cải thảo nhìn cái bẹ nó dày ha, rất là ngon luôn á. Đó, bây giờ chúng ta sẽ móc và đưa ra ngoài phơi cho nó được nắng nè. Một củ cải trắng 200g và 180g cà rốt, các bạn cũng đem bào vỏ đi, sau đó cắt sợi nhuyễn, chúng ta đem đi phơi nắng luôn. Củ cải và cà rốt cắt sợi nhuyễn ra như thế này, xong rồi các bạn đem đi rửa luôn nha. Củ cải và cà rốt rửa sạch rồi các bạn đem đi phơi luôn nha. Và nếu mà không phơi được thì chúng ta cho muối vào trong này, trộn đều lên và để cho nó héo đi, vắt rửa sạch và vắt khô là đem đi muối được ha. Cải thảo phơi đã được 4 tiếng rồi nè, nắng to cho nên bây giờ nó khá là héo đó. Thì nếu như mà nhà các bạn không có nắng cũng không sao, vẫn có cách để làm được kim chi nha. Nếu mà chỗ các bạn không có nắng á, thì mình cũng cứ móc mình phơi lên nó có gió cũng được. Hoặc không nữa thì các bạn ướp muối luôn nha. Phần lá già này các bạn cắt bỏ bớt đi nè. Cái việc rửa này nó vừa giúp loại bỏ cái bụi bặm đi và nó làm cho ướt cái cải thảo này, thì chúng ta ướp muối nó sẽ nhanh ngấm ha. Chứ bây giờ để khô như này rắc muối vào thì nó lâu lắm. Thì nếu như mà không có muốn phơi thì các bạn rửa đi và chúng ta chẻ ra như thế này, chẻ ra làm tư, hoặc là các bạn cắt miếng vừa ăn, rửa sạch đi rồi thì ướp muối vào làm luôn cũng được, nó cũng vẫn giòn nha. Nhưng mà nếu mà các bạn phơi được như thế này á thì cái cải thảo nó giòn, siêu giòn luôn á, mà để được lâu nữa. Rửa xong rồi thì các bạn đi sát muối vào đây nha. Thì với 3 kg cải thảo tôi dùng ở đây là 300g muối hạt. Đấy, nếu mà không muốn phơi nắng hoặc là phơi gió thì các bạn cứ đưa ra rửa đi và chúng ta sát muối vào từng cái bẹ như thế này. Chỉ để ở cái phần thân bẹ này thôi nhá. Những cái lá mềm này thì tự nó chảy ra là nó thấm xuống dưới đó là được rồi, bạn không phải rắc vào đó. Cái công việc rắc muối này nó sẽ giúp cho cái cải thảo nó tiết nước ra và nó không có bị hăng ha, nó không còn hăng và nó mất nước đi á, để giúp cho cái cải thảo nó giòn, và khi làm thành kim chi nó ăn nó giòn lắm luôn. Và các bạn rắc bằng cái muối hạt này nhá, nó sẽ đỡ mặn, nó không có mặn nhiều. Nếu mà rắc bằng cái muối iốt thì nó mặn lắm, mặn mà nó lại hao nữa vì nó mắc chứ nó đâu có rẻ đâu. Hai 200g muối mình đã rắc vào trong bẹ hết rồi xong rồi thì bây giờ cái phần còn lại mình rắc đều lên trên nè.
Bây giờ thì sẽ lấy cái vật nặng dàn lên nha các bạn. Mình sẽ dàn cái thớt lớn như thế này. Và nếu mà muốn nặng hơn nữa thì để thêm lên trên này một thau nước nữa, để cho nó khi mà cái nước nó ra nó sẽ dằn được hết cái cải thảo này ngập ở trong muối ha. Cải thảo này thì tôi đã ướp muối được 8 tiếng rồi nè các bạn. Thì các bạn cứ ướp 6 tiếng là được, còn không có thời gian thì mình để qua đêm cũng được ha. Đó, cái cải nó hoàn toàn ngập trong cái nước muối nè, nó tự tiết nước ra ha, là nước quá trời luôn nè. Cải nó héo như này mới đạt này các bạn. Nó cái màu của nó bây giờ không phải là màu trắng nữa mà nó sẽ đục đục như thế này, nó có những cái chỗ nó trong luôn á. Như vậy thì nó mới đạt ha. Bây giờ chúng ta sẽ đem đi rửa lại và vắt cho nó ráo đi ha. Mình sẽ làm 3-4 nước để cho cái cải nó không còn mặn nữa. Cải thảo bây giờ hoàn toàn mềm dẻo, các bạn có thể nắm mà không sợ nó gãy ha. Đấy, phải làm sao mà có những cái tàu thì nhìn nó trong luôn như thế này nè thì nó mới đạt. Hồi nãy tôi có rửa và vắt khô một lần rồi đó. Cái này là nước thứ hai nè, giòn, rất giòn nhưng mà nó đang còn mặn lắm, cho nên là bây giờ tôi sẽ ngâm ở đây 1 tiếng sau sẽ đem ra rửa và vắt lại. Nếu mà các bạn bận không có thời gian thì mình ngâm 2-3 tiếng vẫn được nhé. Để làm cái nước sốt tôi dùng 40g bột nếp, thì cái bột nếp này nó sẽ giúp cho cái kim chi của chúng ta nó lên men tốt hơn. Ngoài cái bột nếp này ra thì các bạn có thể nấu cháo sệt sệt hoặc là cơm nếp hay xôi gì đó, mình cho nước và mình xay ra sệt sệt cũng được. 40g bột nếp thì tôi dùng ở đây là 400ml nước. Các bạn khuấy cho nó tan hết cái bột này ra nè. Khi khuấy bột nếp thì các bạn để lửa nhỏ vừa thôi nhé, và chúng ta khuấy liên tục để tránh tình trạng nó bị khét và vón cục nha. Đấy, các bạn khuấy cho đến khi bột nó chín, nó trong lại như này là chín nè ha. Và chúng ta sẽ tắt bếp, đưa ra ngoài để cho nó nguội bớt thì sẽ cho cái bột ớt Hàn Quốc vào. Bây giờ thì cái bột nếp đang còn nóng nè, các bạn sẽ cho cái bột ớt Hàn Quốc vô nha. Ở đây thì tôi dùng là 80g. Thì khi mà cho vô cái lúc mà nó còn nóng á, thì nó sẽ giúp cho cái bột ớt nó ra cái màu đỏ đẹp hơn á. Thơm lắm, cho vào đây á, khi mà nó thấm rồi á rất là thơm luôn á. Cái bột ớt cái loại này nè, cái loại này cái màu đẹp mà nó thơm. Đây, các bạn mua cái loại bột ớt Hàn Quốc này nè, 450g, 150.000 thôi các bạn ha. Thì ở cái mặt sau này á, nó toàn là tiếng Anh với lại tiếng Hàn gì không hà. Và nó có một cái ô vuông nhỏ nhỏ này dịch sang tiếng Việt, cái cách sử dụng á và cách bảo quản nè. Thì có một cái loại nó cũng gần giống như này nhưng mà của Việt Nam sản xuất ở ngoài Ninh Thuận đó các bạn. Thì cái loại đó làm cũng được nhưng mà nó không có được đẹp như cái bột ớt này. Tìm mua được cái loại này làm thì ra cái màu đẹp, sản phẩm nó sẽ ngon và nó thơm hơn. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi xay cái hỗn hợp sốt các bạn nhé. Và dùng thêm cái ớt đỏ mà nó không có cay này nè, ớt này gọi là ớt ngọt để cho cái màu nó đẹp hơn. Với 3 kg cải thảo tôi dùng ở đây là 200g. Các bạn có thể thay thế bằng ớt chuông đỏ cũng được nhé. Chúng ta cắt nhỏ ra và cho vào trong cối xay cho nó dễ. Một củ hành tây 230g. Cho vào đây một nửa thì một lát sẽ trộn chung với lại cái topping ấy, cho vào muối. Một quả táo 200g. Các bạn thay thế táo bằng lê cũng được nhé. Táo này á, mình cho vào sốt nó sẽ giúp cho cái kim chi muối nó thơm ngon, nó ngọt hơn, nó ngọt tự nhiên đó các bạn. Và không có táo thì nó vẫn thành nhá, nhưng mà có thì nó sẽ ngon hơn nè. ,20g gừng,
120 gram đường, 50 gram nước mắm. Ở đây tôi dùng nước mắm ngon, nước mắm cốt 42 độ đạm. Nếu mà các bạn dùng cái nước mắm Nam Ngư hoặc cái nước mắm mà độ đạm thấp á thì các bạn dùng 60 gram nhé. Và 110 gram tỏi, các bạn dùng cái tỏi cô đơn hoặc là cái tỏi ta, nó sẽ thơm nè. Ở đây tôi dùng tỏi ta nè, lột hơi cực chút nhưng mà rất thơm. Xay cái này trước cho nó nhuyễn ra, rồi một lát sẽ cho cái bột nếp và bột ớt Hàn Quốc vào xay chung luôn. Đấy, cái bột nếp khi mà mình nấu nó chín, nó nóng lên, cho cái bột ớt Hàn Quốc vào á, giờ nó nở cái bột ra, nở cái bột ớt ra, nó màu nó rất đẹp luôn. Chắc được rồi đấy, nó nóng lắm này. Rồi mở đi nhá. Đó, cái sốt đó chúng ta sẽ xay cho nó nhuyễn như thế này là được rồi ha. Màu sốt rất là đẹp, nó thơm cực kỳ luôn đó các bạn. Nó hòa quyện cùng với gừng, ớt, tỏi và hành tây cũng như là bột ớt Hàn Quốc. Quá trời là thơm luôn, mà cái màu nó đẹp ha, màu rất là tươi nè. Vâng, nãy giờ ngâm được 1 tiếng này nè, bây giờ thì rửa lại và ép cho nó ráo nữa là được ha. Này mới là nước thứ hai, cho nên là tôi sẽ rửa nước này và thêm một nước nữa. Sau khi đã rửa kỹ lại rồi thì bây giờ chúng ta sẽ ép để cho nó ra hết cái nước ở trong cái cải này. Bởi vì nếu mà vắt á, thì cũng rất là cực, mà có khi mình làm không khéo nó lại nát. Cho nên là các bạn sẽ dằn lên đây một cái vật nặng. Thì mình thì có cái cối đá này, cho nên mình sẽ dằn một cái cối đá này. Không có thì các bạn cứ để một cái dĩa lên đây và để thêm một cái thau nước to lên nữa là được. Chúng ta sẽ cho nó vào trong một cái thau rộng để trộn sốt cho nó đều lên nhé. Rất là thơm, màu cực kỳ là ngon luôn. Thơm ơi là thơm luôn. Khi mà trộn vào đây nó hòa quyện với hành là thơm lắm. Màu quá là đẹp đó ha, màu đỏ tươi. Cải đã ráo nước rồi, kiệt nước rồi thì chúng ta sẽ đưa ra vào phết cái này lên từng bẹ cải nè các bạn. Các bạn để ý cái đĩa khi mà chúng ta vắt cái nước này ra nha. Lúc đầu thì nó không có cấn cái rổ, nhưng mà khi mà nó xẹp xuống là nó cấn, thì chúng ta sẽ thay cái dĩa nhỏ hơn nè. Vừa nãy tôi đã thay cái dĩa màu trắng nhỏ hơn nè. Và trước khi lấy cái vật tặng ra thì các bạn sẽ bê nguyên cả cái rổ này để qua một cái khăn sạch ha, để cho nó hút hết cái phần nước còn ở dưới á. Nè, ôi chao ơi, quá trời nước luôn. Và cũng chỉ mới có 40 phút thôi là nó đã kiệt hết rồi nè. Cái cải này á, ban đầu nó là 3 kg. Sau khi mà các bạn làm xong rồi, bây giờ nó chỉ còn lại 1,8 kg thôi là ok. Là nó đạt rồi đó, nó đạt cái độ giòn. Quá là giòn luôn. Mà bây giờ cái vị mặn của nó không có còn mặn nhiều, nó chỉ hơi lợ lợ thôi. Như thế này á, mình thấm sốt vào nữa là ngon rồi đó. Các bạn lưu ý là phải luôn luôn thử cải trước khi chúng ta cho sốt vô nhé. Mình phải rửa, mình ngâm rửa làm sao mà khi mà mình thử nó sẽ không còn mặn nữa, nó chỉ hơi lợ lợ mặn thôi là được. Bây giờ thì cho vào đây và chúng ta sẽ cho sốt vào trong này. Mới cho lên thôi là đã thấy muốn ăn rồi nè. Cái màu nó quá tuyệt vời. Các bạn mà có ở đây để cảm nhận được cái hương thơm
nó không có nồng, nó rất là thơm. Thì với cái công thức ngày hôm nay á, các bạn cứ làm để cảm nhận đi, rất tuyệt vời. Và khi mà làm thì nhớ là các bạn cân các cái nguyên liệu và chọn nguyên liệu giống như mình đã chia sẻ nha. Bởi vì những cái nguyên liệu này cũng rất là dễ tìm mua mà. Sau khi đã thấm hết những cái hỗn hợp sốt đều vào trong cải rồi thì các bạn cho vào một cái hộp. Sau khi mà cho vào hộp rồi, các bạn đậy nắp kín lại. Chúng ta để ở nhiệt độ phòng 24 tiếng. Thì khoảng cỡ 12 đến 16 tiếng các bạn nếm thử đi xem nó đã đạt cái độ chua hay chưa. Nếu mà chưa thì chúng ta sẽ để tiếp ha. Bởi vì cái này nó còn phụ thuộc vào cái nhiệt độ, cái khí hậu mà nóng á, thì nó sẽ nhanh lên men và nhanh chua. Còn ở những vùng miền mà thời tiết lạnh á, thì nó sẽ lâu hơn. Thưa các bạn, kim chi mình ủ ở trong hộp bây giờ đã được 16 tiếng rồi. Với cái nhiệt độ 30 độ thì nó đã lên men rồi. Mình sẽ lấy ra để thử ha. Wow, thơm quá. Thì ngày hôm qua đó, khi mà vào sốt đó, nó khô ha các bạn ha. Và bây giờ thì nó đã, các bạn nhìn thấy nè, nó có cái độ ướt hơn, là cái sốt nó sệt sệt, nó không quá nhiều ha. Nó vừa đủ để nó thấm vào cả những cái cải á. Giòn mà nó có cái độ giòn dai á, ngon. Như vậy là bây giờ là ăn được rồi đó. Cái độ chua nó cũng vừa và nó giòn thơm. Thì nếu như mà các bạn muốn ngon hơn, chúng ta sẽ bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh nhé. Một ngày sau chúng ta đưa ra chúng ta ăn thì tuyệt vời luôn ha. Thì nếu như mà các bạn muốn chua hơn thì chúng ta lại để thêm. Và bây giờ thì mình sẽ đậy nắp lại, đem cất vào trong tủ lạnh, một ngày sau sẽ đưa ra để thưởng thức. Các bạn ơi, hột kim chi làm để trong ngăn mát tủ lạnh đã hơn một ngày rồi. Bây giờ lấy ra ăn thử nè. Wow, mở ra nó rất là thơm luôn. Bây giờ là nó ngấu hơn nè. Nhìn cái nước nó đã được sắp mặt luôn, nhưng mà nó có cái độ sánh sệt chứ không phải là nước nhiều lênh lá các bạn ha. Màu đỏ đẹp. Bây giờ mình thử miếng nè. Sau khi để trong tủ lạnh á, thì cái vị nó đậm đà hơn, nó ngon khó tả lắm, nó thơm và nó giòn, nhưng mà nó có cái độ dai nha, không phải giòn mềm. Cái này mà nếu mà các bạn thích ngọt thì sẽ thêm vào một chút đường nữa ha. Còn nếu mà ai mà không ăn ngọt nhiều thì như này vừa rồi, vị mặn cũng vừa rồi. Cây kim chi nó ngấm gia vị, nhấm sốt vào nhìn ngon quá. Hẹ và hành sau khi mà muối cùng với lại kim chi bây giờ nó cũng rất là hấp dẫn. Thì cái công thức cũng như là cách làm kim chi cải thảo á, đến đây cũng đã hoàn thiện rồi. Cũng xin lưu ý các bạn hai điều nhỏ ở đây. Thứ nhất đó là những cái nguyên liệu đã chia sẻ, các bạn cân đo đúng cái trọng lượng. Và khi đi mua nguyên liệu á, thì mình mua đúng cái bột ớt Hàn Quốc và cải thảo thì các bạn chọn cải thảo Đà Lạt thì ăn nó sẽ ngon và nó ngọt ha. Và những cái nguyên liệu mình mua thì cần phải tươi thì nó mới ngon. Và cái lưu ý thứ hai là khi các bạn ướp muối vào cải thảo rồi á, sau khi mà mình rửa vắt rồi, các bạn cần phải ăn thử xem coi là đã vừa ăn hay chưa. Nếu mà còn mặn thì chúng ta lại tiếp tục ngâm và rửa vắt tiếp cho đến khi thử thấy vừa ăn rồi thì mới vào sốt. Lúc đó thì cái món kim chi cải thảo sẽ rất là tuyệt vời. Chúc các bạn thành công nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.